Ok, xin chào, mình là Liêu Excel và như tiêu đề của video này thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn một cách để các bạn có thể cho con bot xử lý những cái tin nhắn rời rạc từ người dùng. Đấy. Cụ thể ở đây đấy là chúng ta sẽ sử dụng bot với cả Facebook Messenger nhé, và với những nền tảng khác thì các bạn cũng có thể làm tương tự. Đấy. Thế thì cái việc mà người dùng nhắn tin rời rạc là như nào? Thế chẳng hạn như ở đây, đây là cái trang của mình sẽ thử nghiệm cái tính năng đấy ở trên này luôn. Đấy. Thế là khi mà mình lấy một cái tài khoản nhá, xong mình nhắn cho cái con bot đấy. Thông thường là chúng ta sẽ hay nhắn là chào bạn, bạn có thể cho mình hỏi cách làm một cái luồng N8N Telegram được không, đúng không? Nhưng mà trong thực tế á thì nhiều khi chúng ta sẽ không nhắn như vậy, mà chúng ta sẽ nhắn như thế nào ạ? Chúng ta sẽ nhắn là chào bạn, cho mình hỏi làm N8N luồng Telegram như thế nào. Đấy. Đấy, nhiều khi chúng ta sẽ gặp những khách hàng họ nhắn như vậy, họ nhắn ngắt quãng, và trong một cái câu họ có thể họ chia ra thành hai ba tin nhắn. Đấy. Thế thì với cái tình huống này á, thì nếu các bạn sử dụng những cái luồng chatbot bình thường, những cái luồng mà các bạn hay thấy trên những nhóm về NN á, thì các bạn sẽ thấy rằng chúng ta cứ nhắn một câu thì con bot nó sẽ trả lời một câu. Đấy. Còn ở đây thì các bạn sẽ thấy rằng mình nhắn tận 5 câu thì con bot nó mới trả lời một câu thôi. Thế cụ thể mình làm như thế nào? Thì rồi trước khi mà chúng ta đi vào cái nội dung này thì chúng ta sẽ quay trở lại cái nội dung cũ một tí nhé. Trước đây mình có một cái clip đấy là cho người thật send vào chatbot ạ. Thì mình có dựng cho các bạn một cái luồng. Thì cái luồng nó trông nó như này này. Mình sẽ giải thích lại về cái luồng đấy cho các bạn. Cái luồng đấy nó như sau. Đấy là chúng ta có một cái webhook, thì chúng ta set up một cái webhook ở trên trang developer Facebook, đúng không? Thì mình biết là rất là nhiều bạn cũng đang làm những luồng như thế. Các bạn có thể set up một cái webhook Facebook này, các bạn có thể làm luồng với Zalo này, hay các bạn có thể làm luồng với Telegram này. Đấy. Nhưng cái logic chung vẫn sẽ là các bạn sẽ có một cái sự kiện để chúng ta gửi tin nhắn, xong chúng ta sẽ trigger một sự kiện. Đấy. Thì lúc này cái tin nhắn đấy nó sẽ được gửi đến cái hook này của chúng ta, và nó gửi đến xong thì chúng ta sẽ tư duy, thực ra không phải tư duy, chúng ta chả phải tư duy cái gì cả. Đấy. Các bạn sẽ đưa nó vào trong những cái con AI agent, xong bắt đầu nó sẽ đọc từ cái gì ta, nó sẽ đọc từ memory này, xong nó sẽ dùng tool này, nó gọi những cái công cụ để nó lấy thêm dữ liệu, nó làm RAG vân vân. Đấy. Sau khi nó làm xong thì nó sẽ trả về cái kết quả cho các bạn, nó sẽ gửi ngược lại một cái tin nhắn. Thế thì cái luồng đấy khi mà các bạn gửi một tin thì con bot nó sẽ trả lời một tin, các bạn gửi 10 tin con bot nó sẽ trả lời một tin, đúng không? Thế thì bây giờ làm thế nào để mà chúng ta xử lý được cái trường hợp đấy là như mình vừa thực hiện cho các bạn á, để mình tách một cái câu ra nhiều câu. Đấy là một cái hành vi nó rất là bình thường, có rất nhiều người người ta hỏi, và những con chatbot á, đến bây giờ nó cũng làm được cái đấy, nó rất là nhiều. Các bạn đi là làm việc với cả bot ngân hàng này, hay là các bạn lên những cái sàn thương mại điện tử, các bạn hỏi con bot, có thể các bạn tách nó ra rất là nhiều câu, nhưng mà con bot đến một lúc sau nó mới trả lời cho các bạn, nó sẽ không trả lời ngay. Đấy, mà nó sẽ chờ các bạn nói xong thì bắt đầu nó mới trả lời. Thế thì các bạn có bao giờ các bạn thắc mắc là người ta làm như thế nào, hay là chúng ta có thể mô phỏng cái hành động đấy như thế nào hay không? Thế thì cái câu trả lời cho các bạn nhé. Nó sẽ có một vài cách. Ở trong đấy thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn một cách để chúng ta sẽ sử dụng Redis. Thế thì Redis là gì? Thì Redis nó là một cái cơ sở dữ liệu. Đấy. Các bạn hình dung là chúng ta sẽ đi lưu dữ liệu. Thế thì tại sao lại là Redis? Thì như mọi khi, đấy, thực hành trước lý thuyết sau. Thực hành thì vừa thực hành rồi, đúng không? Đấy, vừa nhắn cho các bạn như thế này xong rồi. Đấy, bây giờ sẽ quay lại lý thuyết. Thế thì lý thuyết chúng ta nó sẽ là gì? Đấy là chúng ta là các user, đúng không? Đấy, user 1 là mình chẳng hạn. Đấy. Xong rồi chúng ta sẽ có user 2. Đấy, chúng ta sẽ có rất là nhiều user, và chúng ta sẽ có cái con bot của chúng ta. Thực ra nó là bot chứ nó là một cái event, nó là một cái sự kiện. Ví dụ như là các bạn đăng ký cái webhook với cả Facebook Messenger. Thế thì khi mà chúng ta gửi tin nhắn cho cái con bot này, chúng ta gửi tin nhắn vào đây. Đấy. Thì nó sẽ gửi đến cái luồng, nó sẽ gửi đến cái webhook của chúng ta, đúng không? Chúng ta sẽ có cái webhook ở đây. Đó. Và ở video dẫn trước thì mình đã có nói với các bạn đấy là chúng ta sẽ xử lý nó không bị lẫn user này sang user kia bằng cách nào. Đấy, chúng ta sẽ sử dụng cái PSID. Đấy, PSID của mỗi user nó là một cái unique, nó là một cái riêng biệt để chúng ta có thể phân biệt giữa các user với nhau. Đấy, thì bây giờ hãy dung là các bạn gửi cho con bot một tin nhắn, thì con bot nó sẽ đẩy nó vào đây qua con AI agent này, AI.
Đấy, sau chúng ta sẽ có tool, chúng ta sẽ có rack, chúng ta sẽ có memory vân vân. Đấy, và sau ấy chúng ta sẽ thông qua một cái API ở đây và chúng ta sẽ gửi trả lại một cái phản hồi. Thế chúng ta gửi 10 tin nhắn thì ở đây nó sẽ gửi đến 10, nó sẽ qua đây 10, 10, nó sẽ phản hồi lại là 10. Vậy thì làm thế nào để mà chúng ta ở đây á, chúng ta nhắn 5 câu chào bạn, cho mình hỏi làm N8N Telegram như thế nào mà đến cái đoạn này nó chỉ phản hồi lại đúng một câu thôi, một hoặc hai câu. Đấy. Tất nhiên là nó đại loại là nó sẽ hiểu được cái context của các bạn, nó sẽ hiểu được là các bạn đang muốn hỏi gì. Thế thì cái cách ở đây này, có một cách đấy là các bạn có thể khi mà các bạn nhận ở đây á, các bạn sẽ gửi đến một cái webhook, nhưng mà cái webhook này á nó sẽ không gửi tiếp đến đây vội. Đấy, chúng ta sẽ đi isolate, chúng ta sẽ đi tách nó ra đã. Đây, cái webhook của chúng ta. Thế thì đến cái đoạn này chúng ta sẽ không gửi thẳng mà chúng ta sẽ gửi vào cái gì ạ? Chúng ta sẽ gửi vào, chúng ta sẽ lưu vào một đâu đấy, chúng ta sẽ lưu vào một cái cơ sở dữ liệu nào đấy. Đấy. Thế thì chúng ta sẽ có thể lưu vào Redis, chúng ta có thể lưu vào Postgres, chúng ta có thể lưu vào những cái cơ sở dữ liệu nào đấy khác vân vân. Đấy. Và sau đấy chúng ta sẽ làm một cái bước gì đấy để mà chúng ta sẽ lấy được ra cái tin nhắn, lấy được ra khi mà chúng ta nhắn đủ thì chúng ta sẽ có một cái logic mà chúng ta lấy ra được đủ 10 cái tin nhắn đấy và chúng ta sẽ mới đưa vào cái webhook này, đúng không? Thế cái cơ sở dữ liệu các bạn hình dung như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ có user 1 đúng không? User 2, đấy. User 2 cho nó như thế này đi. Đấy thì mỗi user nó sẽ có một bảng. Một bảng ở trong cơ sở dữ liệu. Thế thì bây giờ khi mà user gửi một cái tin nhắn thì chúng ta có thể làm cái công việc để chúng ta sẽ insert cái tin nhắn đấy vào trong cái cơ sở dữ liệu của chúng ta. Đấy, chúng ta sẽ insert là tin nhắn 1 này. Xong rồi, chúng ta sẽ thiết lập một cái logic, một cái timeout. Đấy, một cái timeout chúng ta sẽ đếm. Đấy. Tất nhiên là chúng ta sẽ không đếm mà chúng ta sẽ dùng một cái gọi là set timeout. Cái này các bạn có thể search Google set timeout ở trong JavaScript. Đấy, set timeout một cái hành vi nào đấy. Đấy, và chúng ta để cái thời gian là 15 giây. Thế thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là sau 15 giây thì nó sẽ thực thi cái đoạn callback ở trong này. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ viết là như thế nào ạ? Chúng ta sẽ có một cái bên cạnh set timeout nhé, chúng ta sẽ có một cái là clear timeout. Đấy. Thế thì clear timeout nó sẽ clear cái đoạn này đi. Và chúng ta sau khi clear chúng ta sẽ set một cái timeout mới. Đấy, nói chung là nó sẽ set clear, set clear, set clear cho đến khi mà chúng ta sẽ không muốn clear nữa. Thế thì lúc nào chúng ta sẽ áp dụng cái logic clear này ạ? Là lúc mà chúng ta gửi cái tin nhắn thứ hai đúng không? Khi mà tin nhắn thứ hai chúng ta lưu ở trong cái cơ sở dữ liệu. Đấy, thì chúng ta sẽ đi chạy cái clear timeout này để nó đếm lại từ đầu và chúng ta sẽ set lại một lần nữa, chúng ta sẽ set thì nó sẽ bắt đầu nó đếm lại từ đầu. Đấy. Thế thì đến khi mà các bạn đẩy nó vào xong, các bạn cứ đẩy như thế này nhá. Ví dụ các bạn đẩy đây là 5 tin. 5 tin xong rồi bắt đầu nó timeout 15 giây đấy, nó hết 15 giây timeout. Thì nó sẽ làm gì ạ? Nó đi query hết cái đống này ra. Đấy, nó đi query hết cái đống các bạn vừa gửi ra. Đấy. Nó query ra thì đúng logic đúng không? Nó query ra thì nó sẽ query ra hết tất cả những tin nhắn bạn gửi. Đấy. Sau đấy thì nó sẽ làm gì ạ? Nó sẽ có thể là nó sẽ đi xóa cái đống cũ ấy đi để nó chừa chỗ cho cái dữ liệu mới nó được đẩy vào. Đấy. Hoặc là nó không xóa mà nó sẽ đổi tên nó thành một cái bảng khác để mà khi mà các bạn đưa một cái tin nhắn mới vào đấy thì nó sẽ đưa vào cái bảng cũ và nó sẽ xử lý độc lập. Đấy, hoặc các bạn có thể đổi tên đấy, thành bảng 2 đúng không? Bảng 2. Sau đấy chúng ta làm gì ạ? Sau đấy chúng ta sẽ gửi cả cái dữ liệu của cái bảng 2 vào cái webhook. Đấy, đến lúc đấy thì chúng ta sẽ đây là cái bảng 2 của chúng ta đúng không? Bảng 2. Đấy thì các bạn sẽ gửi cái bảng 2 này vào đây. Thì ở trong này chúng ta sẽ có một cái webhook nữa và cái webhook này nó sẽ nhận dữ liệu từ cái bảng này vào. Đấy. Thế từ cái bảng này thì bây giờ chúng ta 5 câu thành một câu rồi. Thì cái đống này, cái kiến trúc này của chúng ta sẽ giữ nguyên. Đấy. Và các bạn sẽ tiếp tục các bạn xử lý. Thì ở đây là dùng Redis tại sao? Tại vì Redis thì mình nghĩ là nhiều bạn cũng biết rồi. Hoặc nếu các bạn chưa biết thì các bạn có thể lên trên Google để các bạn có thể tìm hiểu rõ hơn. Tại vì như đã nói từ đầu thì đây kênh về văn phòng, mình không muốn các bạn quá đi sâu về công nghệ, nhưng các bạn hãy hình dung ra một cái rất đơn giản như này. Redis nó caching cái dữ liệu trên RAM mà chúng ta truy cập trên RAM thì nó sẽ nhanh hơn trên ổ đĩa. Đấy. Thế thì Redis chúng ta đưa vào, chúng ta lấy ra nó sẽ rất là nhanh. Đấy. Các bạn có thể dùng Redis để làm memory cho cái cuộc trò chuyện.
Và ở trong trường này các bạn có thể sử dụng Redis để làm nơi chúng ta lưu trữ tạm cái dữ liệu vào và chúng ta sẽ lấy ra. Đấy. Thế thì cái lý thuyết nó như thế nhé. Còn chúng ta triển khai nó sẽ như nào? Thì ở đây này, cái Redis của chúng ta nói về Redis thì nó sẽ lưu dưới dạng là key và value. Thì khi mà các bạn cài Redis vào máy thì chúng ta sẽ có 16 cái database. Đấy, mặc định đánh số từ 0 đến 15 thì các bạn cứ chọn một trong 15 cái thôi, một trong 16 cái này thì mặc định thường chúng ta sẽ chọn 0. Thế thì ở trong này chúng ta có thể tạo ra những cái cặp key và value. Thì key của chúng ta gì? Key của chúng ta là chúng ta sẽ tạo ra cái nơi chúng ta lưu trữ và chúng ta cũng sẽ truy vấn theo cái key đấy. Thì các bạn có thể hình dung là mỗi cái PSID của người dùng, mỗi user có thể coi là một key, đúng không? Và trong key đấy thì nó sẽ có thể lưu trữ gì? Nó có thể lưu trữ những cái string này, những cái đoạn chuỗi text này, nó có thể lưu trữ một cái danh sách, một cái list đấy. Và thậm chí nhá, khi mà các bạn sử dụng cái node là Redis trong N8N, các bạn gọi thử, các bạn cho vào memory AI xong các bạn kiểm tra thử, các bạn sẽ thấy là nó sẽ được lưu dưới key value đấy, như thế nào. Rồi thì đấy là sơ sơ về Redis. Đấy, thì khi mà các bạn lưu theo từng cái key này thì mỗi user là một key thì nó sẽ đảm bảo được đấy là cái cuộc trò chuyện của người này nó không bị trùng vào người kia. Đấy. Và cái thứ hai là các bạn xóa cái PSID của người này, các bạn xóa tạm đi hoặc là các bạn đổi tên thì người này cái quy tắc nó sẽ khác với người kia thì các bạn sẽ không lo cái vấn đề nó bị trùng. Ok. Rồi, thế bây giờ quay trở lại với cả cái của chúng ta. Đây. Thế thì đây là cái luồng này. Đây là cái luồng mình bảo này. Đây là cái luồng trước đấy nhá. Cái luồng mà cho con bot nó can thiệp hay là cái luồng mà chúng ta kết nối webhook N8N với cả Messenger ấy. Đấy. Thế thì thay vì là cái hook này nó nối với cả Messenger thì mình copy cái hook này, mình đưa nó sang đây, mình đưa nó sang một cái workflow khác. Đó. Thế thì cái workflow này nó sẽ như thế nào? Thì cái workflow này nó chính là cái workflow mà mình dùng để mình kết nối với cả Messenger với cả Facebook Developer. Đây các bạn sẽ thấy đây là cái webhook của mình. Đấy, nó có get, nó có post. Get thì như thế nào, post thì ra làm sao. Đấy. Thế thì ở đây là cái tin nhắn này. Các bạn sẽ thấy là đây là những cái tin nhắn nó gửi đến này. Đây. Quay lại phần này nhé. Chào bạn, cho mình hỏi làm N8N luồng Telegram như thế nào, đúng không? Thì sang đây các bạn sẽ thấy rằng đây là cái tin nhắn này. Chào bạn này. Tiếp theo cái thực thi thứ hai này, đấy là cho mình hỏi này. Đấy. Xong rồi nó cứ thế đến cái cuối cùng ở đây nó sẽ là như thế nào. Đấy, thì đây là 5 cái tin nhắn riêng biệt nhé. Thế thì với 5 cái tin nhắn riêng biệt này thì mình làm gì? Mình đưa nó vào trong một cái node code. Cái node code này ấy, nó là cái nơi mà mình code về cái logic của cái Redis. Đấy. Thế thì trước khi mà đi vào cái node code này thì mình sẽ cho các bạn xem cái này. Đây là Portainer. Nếu mà các bạn là dùng Docker thì chắc các bạn cũng sẽ biết đến Portainer. Đấy, thì ở trong này mình sẽ có một cái container đấy là Redis. Đấy. Thế mình đơn giản đây là mình cài Redis vào trong máy của mình. Đấy, mình cài vào để mà mình có thể chạy được. Thế thì cài Portainer như thế nào thì mình sẽ không hướng dẫn tại vì nó sẽ rất mất thời gian. Mà đây mình sẽ cho các bạn xem đây là cái Redis của mình nhá. Đây. Khi mà các bạn đã tạo xong Portainer hoặc là nếu các bạn có kiến thức về Docker thì các bạn có thể tạo trực tiếp, các bạn dùng lệnh. Đấy. Còn mình thì mình không chuyên về code và mình biết là nhiều bạn xem thì các bạn không chuyên về code thì các bạn có thể tạo qua giao diện. Mình sẽ cho các bạn xem. Đây. Sau khi chúng ta có container này, mình sẽ chọn một cái container, mình tạo một cái container mới và trong đấy thì mình đặt tên cho nó thôi, tên Redis này, xong là ở cái phần image này thì các bạn có thể search ở đây. Đấy, ví dụ mình search ở đây thì mình sẽ thấy Redis. Đấy, xong mình sẽ chọn vào cái tab của nó, nên là chọn phiên bản nào thì mình đang dùng cái đây là latest, là cái mới nhất. Các bạn hoàn toàn có thể đổi sang ví dụ như 8, 8.0, 8.0.0 vân vân. Đấy, các bạn đưa vào đây, đưa vào sau dấu 2 chấm nhá. Rồi sau đấy thì chúng ta sẽ đến với phần port mapping. Thì cái phần port mapping này thì mình để 6379 là cái port mặc định của Redis, các bạn hoàn toàn có thể thay đổi tùy. Đó. Sau đấy xuống dưới này thì chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có thứ nhất là comment and logging này, thứ hai là volume, thứ ba là network, thứ tư là environment và một số những cái khác nữa. Thì đầu tiên mình cần các bạn đấy là chúng ta sẽ vào phần volume. Đấy, các bạn tạo ra cho mình ít nhất là một cái volume mới hoặc các bạn tạo ra cho mình 2 cái volume mới. Thì ở đây mình tạo ra 2 cái volume này.
Thứ nhất là Redis config và thứ hai Redis data. Thì cái Redis data này sẽ dùng để lưu dữ liệu về sau. Còn cái config này thì đơn giản là mình sẽ đưa cái file config của mình vào thôi. Thì chúng ta sẽ config cái gì? Chúng ta sẽ config cái mật khẩu của Redis. Đấy. Thế thì cái mật khẩu đấy nó ở đâu? Thì nếu mà các bạn sử dụng Redis ở đây á, đây là Redis này. Thế thì khi mà các bạn set up Redis, các bạn sẽ thấy nó yêu cầu chúng ta thứ nhất là password, thứ hai là chúng ta có host và thứ ba là port của chúng ta. Tiếp theo cái database number, thì database number mình vừa nói các bạn rồi, các bạn chọn để mặc định là không được. Đấy. Password sẽ là cái mà chúng ta sẽ đi config ở trong cái file của Redis này. Tiếp theo là host của chúng ta, thì các bạn nếu các bạn host ở trên cùng cái máy nào các bạn thể để local host, hoặc các bạn host trên một máy khác thì các bạn sẽ có cái cách khác để các bạn gọi host nhé. Và tiếp theo là cái port thì mình vừa nói rồi. Đấy. Rồi. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ đi config cái này như thế nào. Thì sau khi mà các bạn tạo xong hai cái volume nhé, thì các bạn sẽ đi map cho mình. Đấy, chúng ta sẽ vào phần volume này. Các bạn map thứ nhất là mình để ở đây cái path của nó này, là cái path này path data đúng không? Nó sẽ là nơi mà mình lưu dữ liệu. Đấy, và cái volume này thì mình sẽ chọn ở đây. Nó chính là cái volume mà mình vừa mới tạo ở trong phần này á. Thế thì mình chọn volume đấy là Redis data này. Và thứ hai là cái config mình sẽ để là Redis config. Đấy. Thì các bạn hãy nhớ cho mình cái path này nhé. Cái path là config này. Đấy. Thì cái path này các bạn dùng để làm gì thì các bạn sẽ chọn ở phần comment and logging ở đây. Lúc này khi mà các bạn mới tạo á, thì các bạn sẽ override cái này cho mình, cái command nhé. Cái command các bạn viết cho mình đây là redis gạch server này gạch này conf, đây chính là cái path mà mình vừa mới đưa vào cái phần volume ạ. Và tiếp theo các bạn sẽ để là redis.conf ở đây. Thì cái này nó là một cái file, nó chứa mật khẩu của các bạn. Và các bạn tạo cái file này như thế nào thì các bạn sẽ vào lại đây cho mình cái phần redis config nhé, ấn vào đây. Đấy, thì đây chính là cái mouse path này, nó chính là cái đường link ở trên máy của các bạn, cái máy mà các bạn host cái cái máy mà các bạn host cái container này ạ. Đấy. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ cần phải tạo ra một cái file config nó nằm trong cái này. Đó. Thế thì tạo ra như nào thì các bạn có thể viết lệnh. Các bạn có thể viết lệnh nano vào cái này, xong bắt đầu các bạn gõ ra, hoặc lại như mình vừa nói đấy là đấy, chúng ta không phải những người chuyên code đúng không? Thì các bạn hoàn toàn có thể vào đây, các bạn hoàn toàn có thể vào cái máy của bạn nếu máy của bạn có giao diện nhé. Đấy, xong các bạn tìm đến đúng cái thư mục này. Đấy, xong rồi các bạn tạo một cái file, các bạn add, các bạn create a document ở đây. Xong các bạn viết vào cho mình. Các bạn viết cái gì ạ? Đây thì các bạn sẽ viết vào cái này cho. Các bạn sẽ viết vào đây đấy là require pass này, sau đấy là dấu cách ra và đi theo sau đấy là password của bạn, ví dụ như 12456. Tất nhiên là chúng ta sẽ không viết đơn giản thế đâu đúng không? Đấy, các bạn có thể đưa những cái pass của các bạn vào đây. Tùy. Đó, và sau khi mà đưa pass xong thì cái pass đấy nó sẽ được đưa vào trong cái phần Redis ở đây nhé. Ok. Rồi. Thế thì đây là cái file của chúng ta. Rồi, và bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại cái phần container ở đây. Thế thì sau khi mà chúng ta đã có password rồi, các bạn sẽ điền nó vào. Các bạn sẽ điền cái tên file vào đây. Đây redis.conf đây. Mình sẽ đưa vào trong cái phần command nhé. Đấy, theo xong command này, xong volume này. Network thì thường sẽ để mặc định là bridge. Đấy. Phần environment, phần biến này thì thực ra cũng chả có gì. Với Redis thì mình không điền cái gì vào. Restart policy thì có thể mình sẽ để là unless stop. Đấy. Đây là restart policy. Thế thôi. Đó, đến đây xong rồi thì chúng ta sẽ chọn để deploy container. Và thế là chúng ta đã có được một cái Redis nó chạy. Đấy nhá, thế thì sau khi mà chúng ta có được cái Redis nó running rồi thì chúng ta sẽ làm gì ạ? Thì mình muốn là các bạn sẽ vào đây và chúng ta sẽ tạo ra một cái đoạn code. Tại vì cái này không dùng code thì nó cũng hơi khó thật sự, nên là mình viết sẵn một cái đoạn code rồi, và cái đoạn code này mình sẽ để dưới phần mô tả nhé. Các bạn chỉ cần lấy về, các bạn chạy thôi, mà thậm chí mình sẽ để cả cái workflow ở dưới phần mô tả luôn. Đấy, các bạn có thể lấy về, các bạn đưa vào, các bạn chạy là xong. Ok. Rồi, thế bây giờ chúng ta sẽ xem qua ở trong cái code này nó có những cái gì nhé. Đấy, đây là một cái đoạn mã JavaScript. Thì thực ra cái đoạn này nó không phải là mình viết mà là mình mô tả cho con Grok nó viết. Đấy. Tại vì mình hiểu cái logic rồi nên mình mô tả cho nó viết thì nó cũng viết khá là ok hơn. Nó viết xong rồi mình đi review lại. Đấy, thì cái code này nó chạy bình thường nhé. Giải thích qua một chút về cái đoạn code này. Cái đoạn code này nó sẽ có hai cái, đấy là mình sẽ sử dụng Redis và Axios. Đấy. Thì sử dụng cái này như thế nào? Mình biết là sẽ có nhiều bạn, các bạn viết hai cái dòng này vào, hoặc các bạn có thể gọi những cái khác ra nhưng mà nó không chạy. Thế thì để mà nó chạy, để mà chúng ta có thể sử dụng được thì chúng ta cần phải làm gì? Thế thì chúng ta sẽ cần phải tìm đến cái thư mục n8n ở trong máy của các bạn đó.
ví dụ như ở đây mình có cái thư mục của N8N nhé, các bạn dùng máy Win hay là Linux hay là Mac thì nó cũng như thế thôi. Các bạn sẽ truy cập vào thư mục N8N này, các bạn tìm cho mình phần node này, node module này. Đấy. Xong ở đây thì các bạn xem là các bạn đã cài những cái thư viện mà các bạn cần vào đấy chưa. Thì ví dụ nhá, như vừa rồi mình cần dùng ACS đúng không? Thì ở trong này của mình sẽ có ACS đây. Và thứ hai cái mình cần là gì? Cái mình cần thứ hai là Redis. Thì ở đây mình cũng cài Redis vào đây rồi. Đấy. Mình cũng có Redis ở trong này, R đây, Redis. Đó. Và ngoài ra khi mà các bạn cài những cái node ví dụ như Puppeteer ấy, như là cái clip mình chia sẻ các bạn dùng Puppeteer ở trong N8N á, thì nếu các bạn cài qua Docker không được thì các bạn cài trực tiếp vào đây cũng được. Đấy. Thế thì cái câu lệnh để cài là gì? Thì đầu tiên là các bạn mở cái terminal trong này, các bạn chọn là Open Terminal here. Đấy. Windows, Mac, Linux nó cũng gần tương tự nhau. Sau khi các bạn vào được rồi thì các bạn sẽ gõ cho cái câu lệnh đấy là npm install Redis, đấy, npm install ACS, đấy, vân vân. Đó, những cái thư viện mà các bạn cần các bạn sẽ install vào trong đấy. Và sau khi install xong để mà chúng ta có thể sử dụng ở trong notepad thì các bạn cần phải làm gì? Các bạn sẽ cần phải đi export cho mình. Các bạn sẽ phải viết là export này, node function allow external này, thì chúng ta sẽ có ở đây là Redis ACS. Các bạn muốn allow dùng cái nào thì các bạn sẽ phải gõ cái đấy ra. Ok. Đấy, thế thì sau khi mà các bạn gõ xong cái này rồi thì lúc này các bạn đã có thể sử dụng được, đấy là ACS hay là dùng được Redis. Đấy, thế thì cái Redis này đầu tiên chúng ta ở cái bước này chúng ta làm gì? Chúng ta sẽ đi create client. Để chúng ta ở cái đoạn này chúng ta sẽ đi connect với cả cái Redis đang chạy của chúng ta ở đây. Thì cái này nó sẽ tương tự với cả việc để chúng ta sẽ nhập credential cho cái Redis, cái node Redis mà mình vừa cho các bạn xem á. Đấy, chẳng qua là thay vì việc đấy là người ta viết sẵn cho chúng ta sẽ viết ở trong cái node code thôi. Đấy. Các bạn sẽ điền cho mình là điền host này, điền port này nếu mà các bạn thay đổi port này, các bạn điền password các bạn setup ở đây này. Đấy. Các bạn điền cái database các bạn sử dụng này, không mặc định là không từ 0 đến 15 nhé. Rồi, cái đoạn này là đoạn xử lý trường hợp lỗi không kết nối được thôi, nó sẽ log về cho chúng ta. Sau đấy thì chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có cái debounce ở đây, đấy là chúng ta sẽ thiết lập cái thời gian chờ. Thì cái này các bạn có thể để là 10 giây, các bạn có thể để là 20 giây, có thể để là 30 giây. Đấy, thì nó chính là cái timeout của chúng ta. Tiếp theo là cái list key. Cái list key này là gì? Cái list key này nó chính là cái PSID mà tí nữa các bạn sẽ dùng. Đấy. Thì cái này khi mà mình kết nối với cả cái node webhook ở đằng trước thì nó sẽ lấy cái giá trị là cái PSID nó truyền vào. Và tiếp theo cái webhook URL này, cái webhook URL này nó sẽ chính là cái webhook URL mà các bạn đưa vào trong cái luồng này. Đấy, có nghĩa là nhá, bây giờ các bạn sẽ không kết nối cái webhook này với Facebook Messenger, với cái developer Facebook Messenger mà các bạn sẽ kết nối cái webhook của Facebook Messenger này. Các bạn sẽ kết nối vào đây. Đấy. Thì lúc đấy cái webhook Messenger các bạn ở đâu? Nó chính là cái này này. Đây sẽ là cái mà các bạn sẽ đi thiết lập ở trên trang developer Facebook. Đấy, các bạn thiết lập webhook. Và sau khi các bạn nhắn một cái tin thì nó sẽ gửi cái nội dung vào trong cái code này. Cái code này nó xử lý xong, nó sẽ gửi thông tin về cái webhook này để nó xử lý tiếp. Đấy. Thì đấy cái logic nhá. Ở đây trong này chúng ta sẽ có hai function. Function thứ nhất là function xử lý cái message. Cái function này chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có, đấy là chúng ta sẽ có cái này này. Đây, chúng ta sẽ lấy ở đây cái message của chúng ta nhá, nó sẽ là toàn bộ cái dữ liệu ở trong cái key của chúng ta. Đấy. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là ở đây này, có nghĩa là đây cái message của chúng ta nó sẽ lấy toàn bộ cái này nhá. Đó. Và sau khi mà lấy xong thì nó sẽ kiểm tra cái độ dài của cái chuỗi đấy. Xem là độ dài nó có không, nó có tồn tại không. Nếu mà nó có thì nó sẽ xóa đi toàn bộ cái list key này, nó sẽ xóa đi cái bảng mà các bạn gọi là, nói dân dã nhá, nó sẽ xóa đi cái bảng tạm mà các bạn vừa tạo ra để lưu ạ. Đấy. Đấy, sau đấy là nó sẽ đi gửi một cái request, nó sẽ gửi bằng ACS. Đấy. Nó sẽ cho cái payload các bạn vào, nó sẽ cho trong payload này nó sẽ bao gồm gì? Thứ nhất là 5 hoặc là 10 hoặc là 15 cái tin nhắn nó tổng hợp lại thành một này. Nó sẽ cho cái ID của người gửi này, nó sẽ cho cái ID của trang của bạn, nó thành một cục và sau đấy nó sẽ được bắn sang cái webhook mà các bạn vừa thiết lập ở trên. Đó. Thế thì cái câu hỏi là cái này lấy ở đâu? Đúng không? Cái dữ liệu chúng ta đã điền vào đâu? Thì cái dữ liệu nó ở đâu thì nó nằm ở trong cái function dưới. Cái function dưới là gì? Cái function dưới là thêm tin nhắn. Thì cái function dưới, cái bước đầu tiên của nó sẽ chờ client connect, có nghĩa nó sẽ chờ là đã kết nối xong với cả Redis. Đấy, sau đấy là nó sẽ đi push. Nó sẽ push cái gì? Nó sẽ push cái value.
nó sẽ push cái giá trị vào trong cái list key. Nó cũng giống như là các bạn đi append ở trong Google Sheet á, hay là các bạn điền một cái dữ liệu mới trong cơ sở dữ liệu á, nó sẽ đi append, nó sẽ đi điền cái value vào trong cái list key tương ứng đấy. Thế sau khi mà điền xong thì sao? Điền xong thì các bạn sẽ thấy là ở đây mình đang có một cái là debound đúng không? Debound timeout này. Đấy, và mình có cái debound, cái thời lượng debound. Thế thì sau khi mà điền xong thì bắt đầu nó sẽ đi clear cái timeout đấy. Đấy. Nó sẽ đi clear cái timeout này. Thế thì cái timeout này nó bằng cái gì? Cái timeout này nó sẽ lấy ở dưới, nó chính là cái set timeout. Có nghĩa chúng ta sẽ đi set một cái timeout. Đấy. Set timeout bao lâu? Set timeout, cái thời gian chúng ta set timeout ở đây này, nó sẽ là đây, cái set timeout của chúng ta á, đây cái hàm này nhá. Đây là cái hàm, toàn bộ cái hàm, và đây là cái debound ms. Có nghĩa là toàn bộ cái đoạn này chúng ta sẽ set timeout là 10 giây, 20 giây, 30 giây, và đến cái thời điểm đấy thì nó sẽ thực thi cái gì ạ? Nó sẽ thực thi cái process message. Đấy. Có nghĩa là sau khi mà đã hết 20 giây timeout thì nó sẽ quay lên, nó thực thi cái hàm ở trên này. Đấy. Thế thì trong cái thời gian mà timeout thì điều gì sẽ xảy ra? Thì nếu mà có cái dữ liệu mới đẩy vào thì nó sẽ đi clear cái timeout đấy, nó sẽ đi clear, nó sẽ tạo lại một timeout mới. Đấy, đúng cái logic của chúng ta đúng không? Nó sẽ đi reset cái debound timeout. Đó. Thế thì sau khi mà nó xong xuôi rồi thì nó sẽ đơn giản, nó sẽ báo những cái thông báo ấy thôi. Đó. Và sau khi mà nó xong thì nó sẽ gửi lại ngược lên trên và nó sẽ gửi đi, và thế là xong. Đấy. Thế thì ở đây ở dưới này chúng ta sẽ có cái input message này. Đấy. Và chúng ta sẽ chạy cái hàm đấy là add message and debound cho từng cái input message. Có nghĩa là bây giờ mình nhắn là xin chào thì cái input message lúc này nó bằng xin chào, và nó sẽ được truyền vào đây, nó sẽ chạy cái function là add message and debound cho cái giá trị là xin chào. Đấy. Thì lúc này nó sẽ điền cái xin chào vào trong cái bảng, vào trong cái database của chúng ta, và sau đấy là nó sẽ chạy một cái timeout 15 giây. Thế thì trong 15 giây đấy nếu mà chúng ta lại gửi tiếp một cái dòng nữa, đúng không? Ví dụ như cho mình hỏi đấy, thì bắt đầu nó sẽ lại lặp lại cái thao tác đấy một lần nữa. Rồi, thì cái logic code nó như thế nhá. Thế thì sau khi mà chúng ta đã xong hết cái này rồi thì sao? Thì cái bước cuối cùng của nó là gửi về cái webhook này đúng không? Thế lúc này nó gửi về thì cái webhook lúc này nó mới tiếp tục nó làm việc. Đấy. Thế thì các bạn có thể set cái timeout, ví dụ như là các bạn muốn trả lời sau 10 giây, các bạn muốn trả lời sau 20 giây, các bạn muốn trả lời sau lâu hơn. Đấy. Thì các bạn có thể set timeout cho cái đấy. Hoặc là nhá, các bạn có thể set timeout với cái hành vi khác của người dùng. Đấy. Tại vì cái này á, chúng ta sẽ reset cái timeout khi nào? Khi mà chúng ta nhận được một tin nhắn mới. Nhưng mà nếu các bạn không dùng cái chatbot Facebook, hoặc các bạn đi subscribe nhiều cái hơn, hoặc là các bạn dùng những con bot khác, thì thậm chí nó cho phép các bạn theo dõi khi mà người dùng họ đang gõ, đúng không? Nó sẽ có trạng thái khi mà đang gõ thì nó sẽ gửi cho chúng ta một update đấy, để biết là người dùng đang gõ. Thì các bạn hoàn toàn các bạn có thể sử dụng cái logic đấy, thay vì việc là các bạn nhận được một tin nhắn thì các bạn có thể chọn đấy là khi mà người dùng đang gõ thì sẽ đi reset cái timeout. Đó. Rồi. Thế thì đấy là cái luồng, và cái luồng đấy thì nó triển khai thì nó cũng đơn giản thôi, đấy là các bạn có thể thay thẳng vào đây. Đấy, tất cả những cái dưới nó vẫn giữ nguyên này. Đấy. Và bây giờ chúng ta đã chỉ cần thay vào cái dữ liệu mới đây, và bây giờ ở trong cái phần get ID and text này. Đấy. Thì cái nốt này để làm gì? Đây là cái nốt mới mình thêm vào nhá. Thì mình sẽ giải thích cho các bạn. Đây. Thì, sau khi mà nhận được 5 cái tin nhắn thì cái tin nhắn lúc này nó gửi đến, nó đang là một cái mảng. Đấy. Chào bạn, cho mình hỏi làm n luồng Telegram như thế nào, đúng không? Thế bây giờ mình sẽ muốn là mình sẽ đưa 5 mảng đấy lại thành một câu. Đấy. Thành một câu thôi. Thì chúng ta sẽ có cái gì ạ? Chúng ta sẽ có một cái nốt code ở đây. Nốt code này nó sẽ làm gì? Đầu tiên nó sẽ lấy cả cái mảng này ra. Đấy. Sau ấy là nó sẽ đi lặp qua từng cái phần tử. Nó sử dụng phương thức map. Các bạn hoàn toàn có thể sử dụng hàm for để lặp qua cũng được, không vấn đề gì cả. Đấy. Lặp qua thì nó chỉ đơn giản là nó thêm cái dấu chấm câu vào cuối thôi. Đấy. Đây này, nó sẽ thêm từng cái dấu chấm câu vào từng cái mảng, và sau này nó sẽ nối tất cả những cái 5 cái phần tử này lại thành một câu. Đó. Và nó sẽ đi return thứ nhất là cái text, nó sẽ chính là cái mảng này. Tiếp theo là cái ID này thì nó sẽ lấy từ webhook, mà webhook lấy từ đâu? Nó sẽ lấy từ đây. Đấy. Cái ID này thì nó chính là cái ID của người gửi, còn đây là ID trang của chúng ta. Đấy. Thì đây 3 cái thông tin này, và sau đấy thì các bạn sẽ lại làm tương tự với cả những cái nốt khác. Rồi đoạn này chắc là sẽ giải thích kỹ hơn nhé. Tại vì ở mình biết là video trước thì có một số bạn ấy bảo là mình giải thích cái phần này, nó đoạn code này mình chưa nói. Thế cái đoạn này là gì? Cái đoạn này là sau khi mà mình đã lấy được cái ID á, mình sẽ phải load ra một cái danh sách.
Cái này là danh sách gì? Là danh sách nó nằm ở đây này. Là con AI nó sẽ thấy là bây giờ nó có nên trả lời tiếp không, hay là nó sẽ đưa lại cho mình trả lời. Thế thì khi mà nó cảm thấy là mình có thể trả lời được, nó không trả lời nó sẽ đưa cho mình, thì nó sẽ thêm cái user ID cái user ID, cái ID của người gửi vào một cái danh sách ở trong Google Sheet. Thế thì mỗi khi mình chạy mình sẽ lấy danh sách này ra và mình sẽ kiểm tra, mình sẽ thấy là cái ID này nó nằm trong danh sách này là bị loại trừ rồi, đúng không? Thế thì cái nốt này này, cái nốt này mình sẽ check là liệu cái ID này nó có nằm trong cái danh sách loại trừ không. Nếu không thì nó chạy tiếp, nếu có thì nó dừng. Đấy. Sau đấy thì mình sẽ cần phải làm gì ạ? Mình sẽ cần phải lấy ra cái lịch sử trò chuyện. Thế thì cái lịch sử trò chuyện này mình lưu ở đâu? Mình lưu ở trong Google Sheet. Đây là cái file của mình. Mình có hai file Google Sheet. File thứ nhất là file master và file thứ hai là file slave. Thì cái file slave này mình dùng để mình lưu cái lịch sử của user, của người nhắn. Đấy, mình sẽ lưu ở đây. Thì bạn sẽ thấy là mỗi sheet nó sẽ tương ứng với cả một user ID. Đấy. Còn tại sao mình làm như thế này thì mình có những đoạn code Google Apps Script. Đấy, mình sử dụng. Thì các bạn sẽ nhìn thấy trong này, đây là cái file của mình sẽ có cái danh sách user này. Và mình sẽ có từng cái nhóm này. Đấy. Ở đây mình có 13 nhóm. Mỗi nhóm mình có một cái đường link riêng. Và mỗi một nhóm mình sẽ xử lý được khoảng 200 user. Thì các bạn hình dung là 200 nhân 13 là 2.600 user. Và để mà mình có thể xử lý nhiều hơn thì mình chỉ cần đơn giản là mình đi nhân bản những cái sheet này lên thành nhiều hơn nữa. Ví dụ như là 50 sheet thì mình có thể xử lý được 10.000 user. Và mình hoàn toàn là mình đi phân tán nó ra. Đây, các bạn sẽ thấy là mỗi cái sẽ có một cái đường link riêng. Đấy. Và những cái đường link này nó sẽ được thực thi song song với nhau, nó sẽ không cản trở nhau. Thì đấy là cách mà mình phân tán. Còn tại sao mình lại sử dụng Google Sheet trong cái trường hợp này thì đấy một lý do thứ nhất là mình sẽ không cần phải xây một cái database, mình có thể sử dụng cái tài nguyên của Google. Và lý do thứ hai đấy là để mình làm content cho các bạn. Đến video sau nữa hoặc là một số video sau nữa thì mình sẽ thay hết cái đống này bằng một cái database. Rồi, thế thì sau khi mà đã lấy được cái lịch sử trò chuyện thì sẽ đưa vào con AI. Đó. Đưa vào con AI bảo nó brainstorm, bảo nó đây có một cái system message này, xong rồi mình sẽ bảo nó trả lời. Nó trả lời dựa trên cái prompt, dựa trên cái câu hỏi của user. Thế sau khi mình trả lời xong thì nó cảm thấy là cái câu hỏi này nên đưa cho con người. Đấy. Thì nó sẽ thêm cái danh sách của user vào danh sách để lần sau mình xử lý. Đó. Còn nếu mà nó cảm thấy nó trả lời được thì nó đi tiếp thôi. Thực ra là có hay không nó vẫn đi tiếp. Thế đến cái bước này thì mình sẽ đi summarize lại dữ liệu và mình sẽ lưu vào trong cái cơ sở dữ liệu. Thì mình summarize để làm gì? Mình summarize để mình hiểu được context, để mình cho cả cái context nó vào, để đến những cái lần sau mình gọi thì mình sẽ đưa cái lịch sử trò chuyện đã được tổng hợp lại bởi AI. Thì rồi con AI nó sẽ về lý thuyết thì nó sẽ hiểu được cái context hơn. Đó, kiểu như vậy. Và cái nút lưu dữ liệu này thì mình cũng sử dụng Google Apps Script, và lại như mọi khi hai lý do. Đấy, một là mình dùng hệ sinh thái Google, và thứ hai đấy là để mình làm content cho các bạn. Rồi sau khi mà lưu xong rồi thì sao? Sau khi mà lưu xong thì bắt đầu nó sẽ đi gửi lại tin nhắn thông qua API. Thì toàn bộ cái đống này nó chỉ là mình gửi lại cái tin nhắn. Đấy. Thì cái này nó là để cho nó hiện ra cái dòng mà typing ấy, nó hiện ra cái trạng thái mình đang gõ, để cho cái người hỏi người ta sẽ thấy là có vẻ là mình đang gõ thật nhưng không, mình không gõ một tí nào cả. Đấy, còn đây là cái API để mà chúng ta nhắn lại. Thì cái này mình đã nói các bạn từ những video trước thì mình sẽ không nói lại nữa nhé. Rồi, thì đấy là toàn bộ cái phương pháp chúng ta có thể sử dụng Redis để chúng ta xử lý cái này. Tất nhiên là cái đoạn code này nó vẫn sẽ còn rất là nhiều vấn đề. Nó sẽ còn cái vấn đề là khi mà chúng ta đang xóa cái key chúng ta chưa kịp xóa thì người khác hoặc là cái user đấy nó insert vào rồi. Đấy, thì đấy là một cái vấn đề. Sau nó cũng có rất nhiều những cái vấn đề nữa mà nó có thể xảy ra. Thì cái này các bạn có thể tham khảo những cái cách để chúng ta sẽ fix dần nhé. Mình không muốn là sẽ đưa hết vào trong một cái video này vì nó quá dài và nó có quá là nhiều kiến thức, và ngay cả bản thân mình thì mình cũng đang phải đi tham khảo những cái giải pháp cho những cái vấn đề đấy. Thì có thể trong một vài video khác thì mình sẽ có hướng dẫn cho các bạn, hoặc là nếu các bạn có thể tự tìm hiểu được thì tốt. Rồi, và trước khi kết thúc video này thì tại sao chúng ta không test lại thử một lần nữa nhỉ? Bây giờ mình sẽ test lại nhé. Đây, bây giờ mình sẽ hỏi. Đấy. Mình vừa để set lại cái timeout nó còn 10 giây rồi thì chắc là nó sẽ nhanh hơn. Không, bạn có thể nói tóm tắt được không? Đấy. Thì lúc này mình sẽ nhắn như thế. Thế nhắn thế xong rồi sang đây thì nó sẽ xử lý như nào thì các bạn sẽ thấy phần execution này. Đấy, execution nó sẽ có những cái mình vừa mới nhắn thôi. Mình vừa mới nhắn luôn. Đây. Không, bạn có thể này.
Sau đấy là gì ạ? Sau đấy là nói tóm tắt, và cái này chắc chắn là được không? Đấy. Thế thì đến ở đây cái luồng các bạn sẽ thấy rằng đây, nó chỉ chạy đúng một cái thôi, nó không chạy nhiều. Đấy. Và khi mà mình bấm vào đây nhé, các bạn sẽ thấy rằng cái tin nhắn nó được gửi đến này. Không, bạn có thể nói tóm tắt được không? Đấy, nó gửi vào một mảng. Và lúc này cái của mình nó nối thành không, bạn có thể nói tóm tắt được không? Đấy. Rồi. Và bây giờ quay lại thì sao? Quay lại thì chúng ta sẽ thấy đấy là đấy, để tạo luôn Telegram trên nền tảng N. Đó. Và lúc này thì nó sẽ không trả lời bị gọi là mỗi một câu mình hỏi nó sẽ trả lời lại một câu. Đấy. Thì đấy là một cái cách mà các bạn có thể áp dụng nhé.